22 câu thần chú linh nghiệm thu hút tiền bạc, tài lộc, may mắn nhanh chóng. Hãy lấp đầy tâm trí của bạn với những câu thần chú dưới đây để thu hút tiền bạc và sự giàu có ngay lập tức, tạo động lực khích lệ bản thân và thu hút tài lộc cực mạnh vào cuộc sống của mình nhé. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình
một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có
vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình.
Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn
khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình.
tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình.
tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công
trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc
đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình.
tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có
vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình. Tiền luôn luôn đến với tôi một cách dễ dàng và tự nhiên. Tôi tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn xứng đáng với sự giàu có và thịnh vượng. Tôi tin tưởng vào sức mạnh của tiền bạc và sự giàu có để đạt được mục tiêu của mình. Tôi chào đón tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách hoàn hảo. Tôi nhận ra giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tận hưởng sự giàu có và thịnh vượng của mình mỗi giây, mỗi phút. Tôi hoan nghênh sự giàu có và tiền bạc đến với mình một cách thường xuyên, liên tục và dễ dàng. Tôi tự tin để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi luôn nhận thức được giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi luôn có niềm tin vào bản thân để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống của mình. Tôi hoàn toàn tập trung vào mục tiêu của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi cảm thấy may mắn và biết ơn khi tiền bạc và sự giàu có liên tục đến với tôi. Tôi hiểu rõ và tôn trọng giá trị của tiền bạc và sự giàu có trong cuộc sống của mình. Tôi tin tưởng vào khả năng của mình để tạo ra sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi hoan nghênh tiền bạc và sự giàu có vào cuộc sống của mình một cách tự nhiên và liên tục. Tôi chào đón sự giàu có và tài lộc vào cuộc sống của mình một cách nhanh chóng và dễ dàng. Tôi luôn tận dụng tối đa cơ hội để thu hút tiền bạc và tạo ra sự giàu có trong cuộc sống của mình. Các cơ hội phát tài liên tục đến với tôi. Tôi luôn duy trì một tâm trạng tích cực, lạc quan để thu hút sự giàu có và thành công trong cuộc sống. Tôi luôn sống trong năng lượng yêu thương và lòng biết ơn mỗi ngày.